Chào mọi người. Hôm nay thì mình đã vượt lười để dựng chiếc video này nhân một dịp đặc biệt. Khoảng 2 năm trước mình tới Nhật và sau đó không lâu thì mình chuyển vào ký túc xá ở Odaiba. Mình có làm một video chuyển nhà hồi đấy và thời gian trôi qua thì bây giờ đã đến lúc mình phải chuyển ra rồi. Nên là video này sẽ là góc nhìn của mình về cuộc sống ở TIEC trong gần 2 năm qua. Nhìn chung thì ký túc xá của mình không phải khu dân cư mà giống khu vui chơi hơn, vì xung quanh có rất là nhiều trung tâm thương mại, khu tổ hợp giải trí và có cả bãi biển nữa. Vì thế nên ở đây đặc biệt đông vào cuối tuần vì rất là nhiều gia đình sẽ đến đây. Thêm nữa đây còn là khu mua sắm và vui chơi nổi tiếng với khách du lịch nên là thường xuyên đông đúc. Lúc đầu thì mình cũng hơi đắn đo không biết là có nên chuyển đến đây không, vì nó ở hơi xa trung tâm thành phố và trường của mình. Nhưng sau hôm đầu tiên đến khảo sát thì mình đã quyết định chuyển nhà luôn, vì mình rất là thích cơ sở vật chất của ký túc xá và môi trường xung quanh. Điểm trừ lớn nhất chắc là ký túc xá mình ở xa tất cả mọi nơi. Hồi trước ga tàu mà mình hay dùng đi học thì cách xa nhà tầm 15 phút đi bộ, và siêu thị gần nhất cách nhà khoảng 20 phút đi bộ. Chắc là vì thế nên mình đã vận động nhiều hơn trong thời gian ở đây. Đợt mình mới chuyển vào ký túc xá thì là mùa đông và mình đã thấy tuyết rơi lần đầu tiên ở đây. Dù hồi đó tuyết cũng chỉ rơi có một chút xíu thôi ạ. Khi mà mùa xuân đến thì mình thực sự cảm thấy rất là ấn tượng với khung cảnh ở Odaiba. Trước khi đến mùa xuân thì mình đã tìm một vài điểm ngắm hoa anh đào ở Tokyo, nhưng tuyệt nhiên mình chưa bao giờ nghĩ đến Odaiba cả. Cho đến khi mà hoa đào bắt đầu nở tưng bừng ở khắp xung quanh ký túc xá của mình thì mình mới nhận ra là Odaiba cũng là một điểm ngắm hoa rất là ok đấy chứ. Trong các mùa ở Nhật thì mình thích nhất là mùa xuân, đặc biệt là mùa hoa anh đào, bởi vì trời ơi nó xinh khủng khiếp ấy. Khi nào mà cảm thấy không vui hay là nặng nề thì chỉ cần đi dạo dưới mấy hàng hoa đào như thế này cũng làm tâm trạng mình trở nên tốt hơn rất là nhiều. Xui một cái là phần lớn thời gian mà hoa anh đào nở thì trời rất là âm u, với cả hoa anh đào thì nó mỏng manh lắm, cho nên là nhỡ mà trời mưa to một xíu là xác định là bay màu hàng loạt luôn. Bởi vậy mới nói mà nếu mà đi du lịch phải được các cụ độ còng lưng thì mới căn được đúng lúc thời tiết đẹp mà hoa lại còn kiểu mãn khai. Ngoài ra thì vào mùa hoa anh đào ở Odaiba còn trồng cả hoa tulip nữa, cho nên là cả không gian kiểu bừng bừng hơi thở mùa xuân luôn. Lúc làm video này và nhớ về khoảng thời gian 2 năm vừa qua ở Nhật thì mình cảm thấy thật là wow. Dù đã từng sống và làm việc xa nhà trước khi đi học, nhưng trải nghiệm đi du học tại một đất nước mà mình thậm chí không nói ngôn ngữ của họ vẫn quá là mới mẻ đối với mình. TIC đã luôn là một mái nhà bình yên khiến mình yên tâm tập trung vào những việc mình muốn làm. Ngày mới dọn vào TIC, mình thật sự không tưởng tượng nổi đến khi dọn ra khỏi đây mình sẽ làm được những việc gì ở Nhật. Trong suốt thời gian mình ở đây thì mọi thứ cũng chưa trở nên quá rõ ràng, nhưng mình từng chút một đạt được những mục tiêu mà bản thân đề ra. Một bài học không mới nhưng mình vẫn luôn phải học đi học lại và tự nhắc nhở bản thân, đó là để đạt được thành quả mình mong muốn thì cần thời gian và sự kiên trì. Mình tin là việc cố gắng từng chút mỗi ngày sẽ giúp mình đạt được mục tiêu, dù nhiều lúc mình phải đợi khá là lâu mới thấy được kết quả, và trong quá trình đó thì không tránh khỏi những lúc bản thân cảm thấy mọi cố gắng đều thật là vô ích. Có một câu nói mà mình thường hay nghĩ đến khi đó, đấy là nếu một lúc nào đấy bạn cảm thấy mọi thứ khó khăn hơn bình thường thì đừng nản lòng, vì có thể phần thưởng lớn hơn đang chờ bạn ở phía trước. Mình đã đọc được câu này ở đâu đó ở trên internet mà mình cũng không nhớ cụ thể là đâu nữa. Hình minh họa cho câu nói đó là một con thỏ đang rất là chật vật nhổ củ cà rốt khỏi mặt đất. Lý do là vì củ cà rốt to hơn củ cà rốt bình thường rất là nhiều, nhưng mà nhìn từ mặt đất thì không thể thấy được điều đó, đúng không? Trường hợp này cũng giống với nhiều tình huống mình gặp phải trong cuộc sống nên là mình ấn tượng và nhớ đến bây giờ luôn á. Xin lỗi hơi lạc đề một tí mà quay lại với chủ đề về cuộc sống ở Odaiba thì ở Odaiba trồng rất là nhiều cây, cho nên là mỗi khi chuyển mùa thì có thể thấy rất là rõ sự thay đổi của thiên nhiên. Bạn mình bảo là ở Odaiba trông giống kiểu thành phố tương lai trong Doraemon ấy, mình thấy cũng hơi giống. Một điều nữa là mình nghe bảo là ở khu vực Odaiba thì không phải là khu dân cư mà là khu vui chơi du lịch. Thêm nữa thì còn ở cạnh biển, cho nên là giá nhà ở đây rất là cao. Mỗi lần mà mình bảo với các bạn cùng lớp của mình là mình sống ở Odaiba thì các bạn kiểu đều rất là ngạc nhiên, đều kiểu wow, chắc là các bạn tưởng mình giàu lắm, nhưng mà thật ra thì mình sống ở ký túc xá và được trợ giá tiền nhà bằng có 1/2.
tiền đi thuê ở bên ngoài, xong còn đỡ được một đống thủ tục với cả kiểu tiền đầu vào các thứ ấy. Mình cảm thấy việc dọn đến ký túc xá này giống như kiểu một mối nhân duyên có hạn định, mà giờ đây thì đã đến lúc phải kết thúc. Thời gian gần 2 năm ở đây thật sự trôi qua rất là nhanh. Cảm giác như kiểu mới hôm qua mình còn đang quay video kiểu unpack hành lý và xếp quần áo vào tủ, mà hôm nay đã đến lúc phải xếp quần áo vào vali để dọn ra ngoài rồi ấy. Ngày cuối cùng ở ký túc xá thì mình đã ngồi nhìn ra cửa sổ một lúc rất là lâu, ghi nhớ khung cảnh bình yên tuyệt đẹp của khuôn viên ký túc xá, cảng biển và tuyến tàu Yurika Mume. Những thứ mà từ giờ sẽ trở thành một phần ký ức của mình và mình sẽ không bao giờ quên về hành trình tại Nhật. Và cứ như thế mình khép lại 2 năm đầu tiên ở Nhật của mình. Nếu mà mọi người có dịp đến Nhật học sau này thì mình nghĩ mọi người rất là nên đến sống thử tại TIEC để trải nghiệm cảm giác được làm người sống ở khu người giàu một lần cho biết ý. Cũng như rất là nhiều lý do khác mà mình đã liệt kê ở trong video này. Cảm ơn mọi người đã xem đến tận cuối clip và hẹn gặp lại mọi người trong một dịp gần nhất. Bye!